Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Từ khi ra mắt, Jujutsu Kaisen nhanh chóng trở thành cái tên hot nhất trên toàn thế giới trong năm 2020, với cốt truyện chỉ xoay quanh quá trình tìm và nuốt ngón tay của một con quỷ tấm lợm. Xuyên suốt cuộc phiêu lưu, Itadori và đồng đội đã đối mặt với rất nhiều kẻ thù mạnh mẽ và tàn độc. Chúng đều mang cho mình sức mạnh khuynh đảo trời đất, không ngán bố con thằng nào. Vậy đã bao giờ anh em tự hỏi đâu mới là 10 nhân vật mạnh nhất trong Jujutsu Kaisen chưa? Trong video này, hãy cùng nhau khám phá về điều đó nhé anh em. Lưu ý đây là ý kiến cá nhân của tớ, và có những nhân vật theo lời đồn là rất mạnh nhưng không được đưa vào danh sách này vì họ vẫn chưa có cơ hội thể hiện sức mạnh. Từng là một nguyên sư mạnh mẽ trong quá khứ, Awasaka ở thời kỳ đỉnh cao vẫn thường ngước mắt lên trời cao hận đời vì nghĩ rằng mình vô đối. Tài năng mạnh mẽ và nham hiểm, tấm chiếu mới Awasaka ngày ấy đã có pha chơi lớn xem thiên hạ có trầm trồ khi nhận nhiệm vụ ám sát Gojo Satoru lúc mà ông thầy quốc dân còn ở cái tuổi họa mi chưa biết hót. Nhưng tưởng đó là một chiến thắng dễ dàng, nhưng Awasaka đã thất bại cay đắng, và vì quá sợ hãi Satoru, ông ta quyết định về quê nuôi cá và chăn thêm vài luống rau sạch. Dù là thế nhưng Awasaka không hề yếu, chỉ là ông ta đã chọn nhầm đối thủ mà thôi. Với chú thuật đảo nghịch, nguyên sư này được xem là bất bại khi đấu tay đôi, đương nhiên là chém gió bất bại thế thôi, chứ sức mạnh này vẫn có giới hạn của riêng nó. Đó là lý do vì sao Awasaka chỉ được xếp thứ 10 trong danh sách này. Về cơ bản, đảo nghịch cho phép ông ta chuyển đổi đòn tấn công từ yếu trở thành mạnh và từ mạnh trở thành yếu. Trong trận chiến, ông ta hầu như không chịu chút sát thương nào, bởi chẳng ai mà đi giết kẻ địch bằng mấy thứ như nắm đấm yêu thương cả. Và điểm yếu của chú thuật lừa tình này là nó có giới hạn khi chuyển hóa sát thương, tức là nếu đòn tấn công quá mạnh mẽ, Awasaka sẽ không thể đảo nghịch được. Ngoài ra thì ông ta cũng bó tay trước các đòn tấn công mạnh và yếu cùng một lúc, có nghĩa là nếu vừa đấm vừa massage thì sẽ dễ dàng hạ gục nguyên sư mạnh mẽ này. Là chú thuật sư cấp 1, Nanami được coi là một trong những pháp sư mạnh mẽ nhất tại trường cao đẳng kỹ thuật phép thuật Tokyo. Thế nhưng thực lực của pháp sư này không chỉ nằm ở cấp bậc. Khi nghìn hồn đặc cấp, Mahito đã đánh giá Nanami dù không mạnh đến mức độ điên cuồng như Gojo, nhưng là một mối đe dọa thực sự cho các nguyên hồn. Trong chiến đấu, bên cạnh chú thuật thì thứ làm nên tên tuổi của Nanami chính là bản năng chiến đấu sắc sảo, mưu lược và vô cùng chính xác trong khả năng ra đòn. Chính những tố chất không phải người mạnh mẽ nào cũng có ấy đã khiến Nanami là đối thủ không nguyên hồn nào muốn đụng độ dù chúng có mạnh hơn anh ta gấp nhiều lần. Vũ khí của Nanami là một cây kiếm cool, anh ta có thể kết hợp với chú thuật để chia mục tiêu thành 10 phần và luôn luôn tạo ra một điểm yếu với tỷ lệ 73 trên những phần đó, tức là trong bất kỳ bộ phận nào của đối thủ, Nanami đều có thể tìm ra điểm yếu và nhanh chóng hạ gục mục tiêu. Ngoài ra, tấn công mạnh mẽ không phải là sức mạnh duy nhất của Nanami, anh sở hữu một lượng chú lực khổng lồ và đã khai thác nó điêu luyện đến mức có thể tự bảo vệ linh hồn của mình trước các đòn tấn công trong vô thức. Bên cạnh đó, ông chú nghiêm túc còn có một lượng chú lực dự trữ khủng khiếp, mà nếu sử dụng đến nó thì Nanami sẽ được tăng sức mạnh đến mức không thể tin nổi. Nabito là tộc trưởng thứ 26 của một trong tam đại gia tộc của Nhật Bản, đó là tộc Chunin, và ông cũng là chú thuật sư cấp 1. Gừng càng già càng cay, ở độ tuổi gần đất xa trời, Nabito vẫn sở hữu sức mạnh thể chất đáng kinh ngạc và có khả năng di chuyển với tốc độ có thể dễ dàng áp đảo một nguyên hồn đặc cấp. Tốc độ siêu việt kết hợp với trí tuệ tuyệt vời mang đến cho Nabito biệt danh chú thuật sư nhanh nhất Nhật Bản, dĩ nhiên là ngoại trừ ông thầy này ra rồi. Chú thuật của Nabito có tên là chú thuật chiếu. Với nó, ông ta có thể biến một giây trở thành 24 khung hình và theo dõi chuyển động của người khác qua từng khung hình đó. Trong khi chú thuật này đang hoạt động, bất cứ thứ gì chạm vào lòng bàn tay của Nabito đều phải tuân theo quy tắc của ông ta. Nếu vi phạm, chúng có thể bị đóng băng trong vòng 1 giây. Mà anh em cũng biết rồi đấy, với tốc độ khủng khiếp của Nabito thì 1 giây cũng đủ đưa đối thủ lên bàn thờ rồi. Là một trong 4 chú thuật sư đặc cấp và cũng là người bạn thân nhất của Gojo Satoru, thế nhưng cuộc đời của Geto lại quá bi thương khi lạc lối trên con đường thực hiện công lý, để rồi bị chính người bạn thân nhất của mình giết chết, mang trong mình sức mạnh như một triệu hồi sư. Thuở còn sống, Geto là nỗi kinh hoàng của những nguyên hồn dưới đặc cấp khi có khả năng ăn và biến chúng thành những thuộc hạ trung thành. Ở thời điểm đỉnh cao nhất của sự nghiệp, anh chàng này sở hữu tới vài ngàn nguyên hồn, trong đó có cả những nguyên hồn đặc cấp hết sức mạnh mẽ. Có lẽ vì tạo nghiệp quá nhiều nên sau khi chết, Geto đã bị một nguyên hồn khống chế thân xác và sức mạnh, từ đó lại tiếp tục mang đến muôn vàn nỗi đau cho nhân loại. Ở trạng thái bị khống chế, chỉ bằng một ánh nhìn, Geto vẫn có thể thu phục bất cứ nguyên hồn nào thua anh ta 2 cấp bậc.
Mặc dù có phong cách chiến đấu như một triệu hồi sư, thế nhưng Geto sở hữu khả năng cận chiến rất mạnh mẽ, cực kỳ thành thạo võ thuật và hết sức trâu bò khi vẫn sống sót sau trận chiến với sát thủ bậc nhất lịch sử Toji Fushiguro. Là bộ tứ ăn tàn phá hại trong thế giới Jujutsu, cả 4 thanh niên này đều là nguyên hồn đặc cấp, đều có thể khuếch trương lĩnh vực và sở hữu trí tuệ siêu việt, một cảnh giới rất ít nguyên hồn nào có được. Về cơ bản thì sức mạnh của chúng khá chênh lệch nhau, thế nhưng vì nhóm tứ quái có những khả năng khắc chế lẫn nhau nên không thể nào so sánh ai mạnh hơn ai được. Người đầu tiên, Mahito, là một nguyên hồn đặc cấp đại diện cho nỗi sợ hãi của con người. Mục tiêu của hắn là xóa sổ toàn bộ nhân loại và thay thế họ bằng những nguyên hồn. Có thể nói trong bộ tứ, thanh niên này sở hữu sức mạnh khá toàn diện, với chú thuật đỉnh cao, trí tuệ tuyệt vời cũng như tiềm năng phát triển đáng kinh ngạc. Dù chỉ được xem là nguyên hồn chưa trưởng thành, nhưng Mahito đã có thể chiến đấu ngang ngửa với ít nhất 3 ngón tay của Sukuna. Chú thuật của hắn ta cho phép chỉnh sửa hình dạng của bất kỳ linh hồn nào khi Mahito chạm vào, với khả năng khuếch trương lĩnh vực cùng sức mạnh hồi sinh vô hạn. Ngoại trừ Sukuna, Itadori và Gojo thì Mahito sẽ là tử thần với bất cứ pháp sư nào đối đầu với hắn ta. Thành viên thứ hai là Jogo, một nguyên hồn đại diện cho nỗi sợ mặt đất của con người. Hắn ta rất mạnh khi được đánh giá ngang ngửa 8 đến 9 ngón tay của Sukuna. Chú thuật của Jogo là những đòn tấn công bằng lửa và dung nham. Nếu hứng thú, thanh niên này có thể thiêu dụi toàn bộ con người trong một chiêu thức. Nếu Mahito là dân chơi ảo thuật, Jogo là dân chơi pháp thuật lửa, thì Hanami chính là dân chơi châu bo. Hắn là nguyên hồn đại diện cho nỗi sợ rừng rậm của con người, mang trong mình kỹ thuật bẩm sinh có thể điều khiển thực vật và một cơ thể cực kỳ bền bỉ, đến mức nếu dùng kiếm chém vào hắn ta, những thanh kiếm sẽ bị gãy. Vì thế có thể nói Hanami chính là một pháo đài bất khả xâm phạm và là một nguyên hồn có khả năng chiến đấu cùng một lúc với nhiều pháp sư nhất trong bộ tứ. Chú thuật của Hanami cho phép hắn tạo và điều khiển những loại cây khác nhau. Ngoài ra, thanh niên này còn có thể đánh cắp năng lượng sống từ thực vật và lưu trữ nó trong bông hoa trên vai trái, qua đó cường hóa cơ thể và tăng khả năng hồi phục. Nguyên hồn cuối cùng trong nhóm bộ tứ là Daigon, đại diện cho nỗi sợ biển cả của con người. Cũng giống như những thanh niên còn lại, Daigon có khả năng tồn tại rất mạnh mẽ và cực kỳ nguy hiểm với những pha tấn công diện rộng. Dù chưa thể hiện quá nhiều, nhưng ngoài khả năng có thể lơ lửng giữa không trung, thì nguyên hồn này có thể tạo và điều khiển nước cũng như các sinh vật biển khác nhau. Đó là khoảng thời gian vào khoảng năm 2010, Rika đang ở trong một công viên cùng với Yuta và cô ấy đã tặng một chiếc nhẫn cho Yuta với lời hứa hai người sẽ kết hôn với nhau khi trưởng thành. Tuy nhiên sau khi rời khỏi công viên, Rika đã chết trong một vụ tai nạn xe hơi. Quá đau đớn, Yuta đã nguyền rủa Rika, biến cô trở thành nguyên hồn và gắn bó với anh ta. Kể từ đó, đặc cấp Rika trở thành nguồn sức mạnh cũng như tấm khiên vững chãi luôn bảo vệ Yuta từ phía sau. Với cơ thể quá dị và lượng chú lực vô tận có thể biến thành bất kỳ loại chú thuật nào, Rika vô cùng mạnh. Cô mạnh đến mức một người đam mê sưu tập nguyên hồn như Suguru Geto đã ưu ái gọi với cái tên là nữ hoàng của những lời nguyền. Cho đến thời điểm hiện tại thì Rika là nguyên hồn mạnh thứ hai xuất hiện trong series. Toji Fushiguro là cha của Megumi Fushiguro và cũng là người duy nhất trong series không sở hữu chú lực. Với một thế giới nơi chú thuật nói lên tất cả, thì sự tồn tại của một kẻ như Toji là vô nghĩa. Thế nhưng ông ta lại chính là một trong những nhân vật đáng sợ nhất series Jujutsu. Vì không có bất kỳ năng lượng nguyên rủa nào, nên Toji đã phát triển tất cả các giác quan trở nên nhạy bén hơn so với người khác rất nhiều. Trong trạng thái giác quan tuyệt đối, ông ta có thể nhận thức được các nguyên hồn, nguyên sư lẫn các pháp sư, điều mà những người không sở hữu chú thuật không bao giờ làm được. Bên cạnh sức mạnh vật lý khủng khiếp, kỹ năng võ thuật và điều khiển mọi loại vũ khí ở mức thông thạo 7, thứ làm nên sự đáng sợ của Toji chính là khả năng ẩn mình và lên kế hoạch để thủ tiêu đối thủ. Để tiêu diệt Gojo, Toji đã tìm hiểu cực kỳ chi tiết về chú thuật vô hạn, sau đó lập hẳn một kế hoạch để làm suy yếu sức mạnh của Gojo và suýt chút nữa lấy được mạng của ông thầy quốc dân. Ngoài ra, Toji còn sở hữu một khả năng đặc biệt khác, đó là vì không có chú lực nên ông ta về cơ bản là kẻ tàng hình với những pháp sư, kể cả lục nhãn của Gojo. Là một cậu bé nhút nhát và cô đơn, lớn lên trong sự bắt nạt của bạn bè. Thế nhưng Yuta chính là người đã đánh bại Suguru Geto và được nhận định là người duy nhất có thể đạt tới trình độ của Gojo Satoru, là minh chứng cho câu nói tôi yếu nhưng đồng đội tôi mạnh. Với nữ hoàng của lời nguyền bên cạnh, Yuta vô cùng đáng sợ. Bằng lượng chú lực vô tận từ Rika, Yuta đã kết hợp nó với khả năng sao chép chú thuật vô hạn lần. Thậm chí trong nhiều trường hợp, chú thuật phiên bản copy ấy còn mạnh hơn cả bản gốc nhờ Rika. Là một kiếm sĩ chuyên nghiệp, Yuta thường sử dụng một thanh katana như cách để bộc phá sức mạnh từ Rika. Trong nhiều trường hợp, sức mạnh của Yuta lớn đến mức thanh kiếm của anh ta không thể chịu nổi và bị gãy. Ngoài ra thì thanh niên này còn có thể nguyền rủa người khác để biến họ thành một nguyên hồn đặc cấp siêu siêu mạnh mẽ.
Nếu Rika là nữ hoàng của lời nguyền với chú lực vô hạn, thì vua lời nguyền Sukuna là kẻ được cho là nguyên hồn mạnh mẽ nhất từng tồn tại. Trong thời đại hoàng kim của chú thuật sư, một mình Sukuna đủ sức đe dọa và giết chết hàng trăm, thậm chí là hàng ngàn chú thuật sư cản đường. Sự ám ảnh của bé Na ăn sâu đến mức 1000 năm sau khi ông ta chết, người ta vẫn không tìm được cách tiêu hủy phần cơ thể sót lại. Bên cạnh tốc độ và sức mạnh vật lý nằm ngoài khả năng hiểu biết của con người, Sukuna nắm trong tay vô số lời nguyền cao cấp và được cho là kẻ hiểu rất rõ về bản chất của nguyên hồn lẫn linh hồn con người. Thế nên trong trạng thái đầy đủ sức mạnh, ngoài Gojo thì có lẽ chẳng một ai đủ sức để ngăn cản bé Na càn quét thế giới. Được xem là thực thể mạnh nhất từng tồn tại, ngay từ khi sinh ra, Gojo đã là hiện thân của thánh thần để đánh bại tất cả nguyên hồn một lần và mãi mãi. Sinh ra trong tam đại gia tộc, sở hữu lục nhãn, đôi mắt bá đạo nhất thế giới Jujutsu và vô hạn chú thuật mạnh nhất mọi thời đại. Có thể nói Gojo là nấc thang cao nhất mà con người hướng tới. Với vô hạn chú thuật, Gojo sẽ ngăn mọi đòn tấn công tiếp cận với anh ta. Khả năng này gần như là vô hạn, tức là không có đòn tấn công nào mà Gojo không thể ngăn cản lại. Ngay cả với Sukuna mạnh mẽ là thế, Gojo cũng tự tin sẽ mất chút thời gian để tiêu diệt nếu ông ta hồi sinh hoàn toàn. Sự tồn tại của Gojo là án tử cho các thế lực tà ác, thế nhưng không một ai trong số chúng dám đe dọa đến Gojo. Ngay cả bộ tứ nguyên hồn phá hoại chỉ mạo hiểm để phong ấn anh ta, vì chúng biết rằng Gojo là sinh vật không thể nào bị giết. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về top 10 nhân vật mạnh nhất trong Jujutsu Kaisen. Hãy nêu ra cảm nghĩ của riêng mình ở phần bình luận. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.